Chắc hẳn bạn đã từng copy một bài toán vật lý cực kỳ hóc búa, ném nó vào ChatGPT và rồi há hốc mồm khi thấy nó giải quyết gọn gàng chỉ trong vòng vài giây. Nhìn những dòng text tuôn ra mượt mà, cảm giác y hệt như đang có một bộ não siêu việt thực sự suy nghĩ ở đầu dây bên kia, đúng không? Nhưng sự thật thì, nếu tôi nói với bạn rằng cỗ máy đang nhả chữ trôi chảy kia thực chất chẳng hiểu một từ nào trong số những gì nó vừa nói ra thì sao? Không hề có một chút nhận thức nào cả. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một trong những thí nghiệm tư duy kinh điển nhất lịch sử khoa học máy tính, bài toán căn phòng Trung Hoa. Cùng xem rốt cuộc AI đang thực sự suy nghĩ hay nó chỉ đang diễn kịch quá đạt. Hãy cùng tôi làm một thí nghiệm nha. Tưởng tượng bạn đang bị nhốt trong một căn phòng hoàn toàn khép kín, không internet, không cửa sổ, không có bất kỳ thiết bị điện tử nào. Cả căn phòng chỉ có duy nhất một khe cửa hẹp kết nối với thế giới bên ngoài. Và điều quan trọng nhất, bạn là một người hoàn toàn mù tịt tiếng Trung Quốc. Bên trong không gian này, bạn bị tước đoạt hoàn toàn mọi khái niệm về ngôn ngữ ngoại quốc. Đối với bạn lúc này, tiếng Trung không phải là những chữ cái mang ý nghĩa, nó đơn giản chỉ là những nét vẽ lò ngoằng, những cấu trúc hình học vô hồn, một mớ hỗn độn trừu tượng không hơn không kém. Bạn bị cô lập tuyệt đối khỏi lớp vỏ bọc ngữ nghĩa của thế giới bên ngoài. Và rồi, từ khe cửa hẹp kia, một thứ gì đó bắt đầu được đẩy vào. Ồ, là một vài tờ giấy. Trên mặt giấy là những ký tự tiếng Trung. Đối với những người ở ngoài, có thể đó là một câu hỏi đơn giản như bạn ăn sáng chưa? Nhưng hãy nhìn qua lăng kính của người bị nhốt bên trong. Họ hoàn toàn không thấy một câu hỏi. Họ chỉ thấy những nét mực đen đan chéo nhau, những hình khối kỳ lạ, không âm thanh, không ý nghĩa, không có bất kỳ một sự liên kết nào với thực tại. Điều này giống hệt như cách máy tính không đập chữ, máy tính đọc token dưới dạng những con số vô hồn. Họ cầm tờ giấy lên và hoàn toàn trống rỗng. Dữ liệu đầu vào hay input đã có, nhưng sự thấu hiểu thì bằng không. Nhưng người này họ không ngồi không. Giữa căn phòng, họ tìm thấy một phao cứu sinh, một cuốn cẩm nang khổng lồ, được viết hoàn toàn bằng tiếng Việt. Có điều, cuốn sách này không hề dạy tiếng Trung. Nó không nói cho bạn biết ký tự này nghĩa là xin chào hay bữa sáng. Nó chỉ chứa những chỉ thị đối chiếu hình học vô cùng khô khan. Nếu bạn nhìn thấy một ký hiệu có nét cong như thế này ở đầu vào, thì hãy lấy bút vẽ lại một ký hiệu có gạch chéo như thế kia ở đầu ra. Trong thế giới của trí tuệ nhân tạo, cuốn cẩm nang này đóng vai trò y hệt như các trọng số và độ lệch bên trong một mạng neuron. Người trong phòng không cần hiểu mình đang đọc gì. Họ chỉ cần lật từng trang, do tìm hình ảnh trùng khớp và sao chép lại một cách cơ học. Một cỗ máy sinh học đang tuân thủ thuật toán một cách hoàn hảo, nhưng tuyệt đối không hề có một chút nhận thức nào diễn ra. Có trong tay cuốn bí kíp, người này bắt đầu làm việc. Một tờ giấy bay vào, mắt dò tìm hình vẽ tương ứng trong sách, tay cắm cúi vẽ lại ký tự kết quả lên một tờ giấy mới, rồi đẩy nó ra ngoài. Xong một chu trình, rồi tờ thứ 2 bay vào, tờ thứ 3, rồi tờ thứ 100. Họ làm việc này ngày qua ngày, tháng qua tháng, thuần thục đến mức tốc độ xử lý nhanh như chớp, giống hệt như cách một con chip máy tính thực thi hàng tỷ phép tính mỗi giây. Từ góc nhìn của người bên trong, đây hoàn toàn là một công việc chân tay dập khuôn, một vòng lặp quan sát hành động hoàn toàn khép kín. Nhận đầu vào, chạy qua thuật toán và nhả kết quả đầu ra. Họ làm việc với một hiệu suất hoàn hảo, không một sai sót. Nhưng ẩn sau sự hoàn hảo đó, chẳng có cảm xúc, chẳng có ý thức và chắc chắn chẳng có bất kỳ sự thấu hiểu nào về nội dung của cuộc hội thoại. Bây giờ, hãy bước ra khỏi căn phòng và nhìn từ góc độ của những người đứng bên ngoài. Từ khe cửa hẹp, một mảnh giấy được đẩy ra. Trên đó là một câu trả lời hoàn hảo, đúng ngữ pháp, sâu sắc và cực kỳ tự nhiên bằng tiếng Trung. Những người đứng ngoài nhìn vào tờ giấy này và lập tức đi đến một kết luận. Bất kể ai đang ngồi trong căn phòng kia, người đó chắc chắn phải cực kỳ thông minh và thấu hiểu tiếng Trung Quốc. Họ thực sự tin sái cổ vào điều đó. Nhưng chúng ta, những người vừa tận mắt chứng kiến những gì diễn ra bên trong, đều biết rõ sự thật. Giao diện hoàn hảo bên ngoài đã che đậy hoàn toàn sự rỗng tuếch bên trong. Chúng ta dễ dàng bị đánh lừa bởi bề mặt, tin rằng có một bộ não đang suy nghĩ, trong khi bản chất của LLM thực ra chỉ là đoán chữ tiếp theo một cách cơ học thôi. Căn phòng không hề hiểu tiếng Trung, nó chỉ đang diễn một vở kịch thao tác ký hiệu quá xuất sắc mà thôi. Và đó chính xác là đòn chí mạng mà nhà triết học John Searle giáng vào giới khoa học máy tính. Ông gọi tên ảo ảnh mà chúng ta vừa thấy là sự đánh tráo giữa cú pháp và ngữ nghĩa.
Các bạn hãy nhìn sự thật thế này. Cỗ máy hay người đàn ông trong phòng chỉ đang thao tác trên cú pháp, tức là họ tuân thủ các quy tắc sắp xếp, ghép nối các ký hiệu hình học sao cho khớp với thuật toán. Máy tính không hề đọc chữ, máy tính đọc token. Nó có thể phân tích thống kê để biết rằng ký tự A thường xuyên đi kèm với ký tự B, nhưng nó hoàn toàn mù tịt về ngữ nghĩa. Nó không biết A hay B đại diện cho cái gì trong thế giới thực. Hộp cú pháp thì hoạt động điên cuồng với hàng tỷ phép tính, nhưng hộp ngữ nghĩa thì hoàn toàn rỗng tuếch. Và chân lý ở đây là bất kể bạn thao tác ký hiệu nhanh và phức tạp đến đâu, cú pháp vĩnh viễn không bao giờ có thể tự động sinh ra ngữ nghĩa. Bạn có thể nghĩ thí nghiệm này chỉ là lý thuyết viển vông trên giấy, nhưng hãy nhìn thẳng vào ChatGPT, Claude hay Gemini của năm 2026. Khi bóc trần lớp vỏ giao diện hào nhoáng, thứ chúng ta thấy chính là một căn phòng Trung Hoa phiên bản kỹ thuật số khổng lồ. Giờ chúng ta hãy làm một phép chiếu trực tiếp nha. Người đàn ông mẫn cán ngồi trong phòng, không ai khác chính là các cụm GPU siêu nạp tính toán song song. Cuốn cẩm nang luật lệ dày cộp chính là trọng số và độ lệch thực chất, một mạng lưới ma trận với hàng nghìn tỷ tham số. Và những mảnh giấy truyền qua khe cửa thì sao? Một lần nữa, máy tính không đọc chữ, máy tính đọc token. Khi bạn gõ một câu hỏi, AI không hề suy nghĩ hay chiêm nghiệm về ý nghĩa của nó. Dữ liệu chạy qua hàng tỷ phép nhân ma trận chỉ để thực thi một nhiệm vụ duy nhất, đó là Next Token Prediction. Thực chất, bản chất của LLM chỉ là đoán chữ tiếp theo mà thôi. Nó là một cỗ máy thống kê vĩ đại được tối ưu hóa đến mức cực đoan để tìm ra quy luật xác suất. Nhận token do bảng trọng số, xuất token tiếp theo. Nhưng tuyệt đối không có một tia sáng nhận thức nào lóe lên bên trong tủ server đó. Nhưng khoan đã, lập luận của John Searle ngay lập tức vấp phải một sự phản kháng quyết liệt từ giới khoa học máy tính. Họ gọi đây là phản biện hệ thống. Giờ chúng ta hãy lùi lại một bước và nhìn toàn bộ bức tranh. John Searle kết luận rằng căn phòng không hiểu tiếng Trung chỉ vì người đàn ông bên trong không hiểu. Lập luận này hoàn toàn có lỗ hổng. Nó giống hệt như việc bạn chỉ vào một neuron thần kinh đơn lẻ trong não bộ và nói rằng cái tế bào này không biết giải toán, suy ra con người không biết giải toán. Đúng, người đàn ông không hiểu, nhưng anh ta chỉ đóng vai trò là CPU. Cuốn sách là bộ nhớ, còn mảnh giấy là luồng dữ liệu. Khi bạn kết nối tất cả những khối vô tri vô giác này lại, chúng hợp nhất thành một mạng lưới. Và chính cái hệ thống toàn cục đó, chứ không phải từng linh kiện lẻ tẻ, mới là thứ thực sự thấu hiểu tiếng Trung. Nhận thức không nằm ở từng bánh răng, mà nó trỗi dậy từ sự vận hành đồng bộ của toàn bộ cỗ máy. Nhưng giới khoa học vẫn chưa chịu đầu hàng. Họ đưa ra một phản biện thứ hai, mang đậm dấu ấn của công nghệ tương lai. Đó là phản biện robot. Họ lập luận thế này. Thì rõ ràng, một phần mềm chỉ chạy trên màn hình thì không thể thấu hiểu. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta nhắc toàn bộ hệ thống đó, nhét nó vào bộ não của một cơ thể cơ khí? Một con robot có camera để nhìn, có cảm biến để chạm. Trong AI Engineering, đây chính là khái niệm grounding. Nó buộc AI phải dựa trên sự thật và tương tác vật lý thay vì chỉ sáng tác văn bản trong không gian ảo. Khi con robot này vươn tay cầm lên một quả táo, nó không chỉ xử lý từ táo, các cảm biến truyền dữ liệu về hình dáng, màu sắc, trọng lượng, biến chúng thành không gian đa chiều mà con người thấy 3 chiều, AI thấy 10.000 chiều. Nghe có vẻ như nhận thức đã thực sự xuất hiện phải không? Nhưng hãy dùng tia X phóng to vào bên trong bộ não của con robot đó. Ta về lại căn phòng Trung Hoa. Người đàn ông bên trong có nhìn thấy, có ngửi thấy quả táo không nhỉ? Không hề. Mọi dữ liệu hình ảnh, âm thanh hay xúc giác khi đi qua Multimodal LLM cuối cùng cũng chỉ bị băm nhỏ thành những tờ giấy chứa mã code vô hồn. Khối lượng tính toán có thể tăng lên gấp vạn lần, nhưng với người ngồi trong phòng, anh ta vẫn chỉ đang ngù mờ sắp xếp các ký hiệu. Sự rỗng tuếch vẫn hoàn toàn rỗng tuếch. Chúng ta hãy đi đến tận cùng của sự hoài nghi. Nếu chúng ta từ chối nhận thức của máy móc, vậy còn chính chúng ta thì sao? Hãy dọi một tia X xuyên qua hộp sọ của chính bạn. Vâng, chào mừng bạn đến với mạng lưới của 86 tỷ neuron thần kinh. Khi bạn nghe tôi nói, khi bạn cảm thấy vui hay buồn, thực chất điều gì đang diễn ra đây nhỉ? Một neuron đơn lẻ không hề biết tiếng Việt. Nó không biết buồn vui, nó chỉ nhận tín hiệu hóa học từ các neuron lân cận. Nếu tổng tín hiệu vượt qua một ngưỡng nhất định, nó sẽ phóng điện. Chấm hết. Nó tuân thủ một cuốn cẩm nang luật lệ sinh học khắt khe
và cơ học không kém gì những dòng code trong máy tính cả. Từng tế bào não của chúng ta hoàn toàn mù tịt về thế giới. Nhận thức không nằm ở bất kỳ một neuron nào cả. Vậy, nếu sự kết nối của 86 tỷ linh kiện sinh học vô tri có thể tạo ra thứ gọi là ý thức, vậy tại sao sự kết nối của hàng nghìn tỷ linh kiện silicon lại không thể nhỉ? Liệu con người chúng ta có thực sự thấu hiểu, hay bản thân mỗi chúng ta cũng chỉ là một căn phòng Trung Hoa được làm bằng máu và thịt mà thôi? Cho dù trí tuệ nhân tạo có thực sự thấu hiểu thế giới, hay vĩnh viễn chỉ là một hệ thống thực thi xuất sắc, một cuốn cẩm nang thực toán khổng lồ, thì có một chân lý không bao giờ thay đổi, đó là tương lai sẽ luôn thuộc về những người viết ra cuốn cẩm nang đó. Đừng chỉ học vẹt các dòng code như người đàn ông trong căn phòng kín nha các bạn. Các bạn hãy thấu hiểu bản chất của từng cấu trúc dữ liệu, từng kiến trúc hệ thống để thực sự kiểm soát cỗ máy của bạn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi trọn vẹn thí nghiệm tư duy này. Nếu bạn muốn phá vỡ lớp vỏ bọc bề mặt và đi sâu vào bản chất của phần mềm, hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo trên kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.